Đã sò lạnh mà còn 199 tốc độ gió nữa. Có thể nói đây là cái quạt sò lạnh mà tôi ưng nhất từ trước tới giờ luôn. Siêu mát lạnh luôn. Quạt cầm tay 100 tốc độ gió thì tôi đã có rất là nhiều rồi, nhưng mà cái cây 199 tốc độ gió này thì đây là lần đầu tiên tôi trải nghiệm luôn á. Đã vậy á, cái em này còn có cục sò lạnh làm mát nữa, có thể làm lạnh ở mức 16 độ C. Em này gió tốc độ cao 10.000 vòng trên 1 phút. Dung lượng pin của em này là 3.600 mAh. Tôi đã test rồi, nếu như mà bật cái sò lạnh ở mức thấp á, thì có thể sử dụng liên tiếp tới 2 tiếng luôn. Còn nếu như mà bật mức gió thường ở mức thấp á, thì có thể sử dụng tới 10 tiếng liên tiếp lận á. Vì là tới 199 tốc độ gió cho nên là bật ở cái mức thấp á, nó cũng rất là mát luôn nha mọi người. Mọi người tham khảo em này nha.